Baby can you kiss me? Ở sâu trong tâm trí, bàn tay em sát bên anh có thể nắm được chặt lấy. Nếu đây là giấc mơ thì hãy để anh chìm thật sâu. Anh không muốn thức dậy để lỡ một mơ đang nửa đâu. Nếu em có giống anh thì hãy đưa tay chạm vào nhau, vì anh tìm phép nhiễm màu rơi bên giấc mơ thành sự thật. Just baby kiss me more, kiss me more, just baby kiss me more.